Chào mừng các bạn đã quay trở lại với bản tin của Trang tin Việt Nam. Trong bản tin ngày 29 tháng 6, các bạn thân mến, Trang tin Việt Nam sẽ mang đến cho quý vị và các bạn nội dung sau. Kính thưa quý khán thính giả, Trung Quốc đã có dã tâm âm thầm cho các tàu chiến, tàu dân quân biển, tàu hải cảnh bao vây các hòn đảo mà các chiến sĩ của ta đang ngày đêm có mặt để canh giữ. Chúng ngang nhiên kêu gọi các chiến sĩ của ta phải rút lui ra khỏi khu vực đảo, nếu co chúng sẽ nổ súng. Trước tình hình căng thẳng đó, Bộ Chỉ huy của đảo đã điện báo cho Tổng Chỉ huy thuộc Bộ Tư lệnh cho ứng cứu ngay trong đêm. Quân ta đã điều động khẩn 6 chiến hạm đang đi tuần tra trên vị trí gần đảo Đá Ba Đầu, tập trung để vây đánh và giải vây cho quân ta. Hải quân ta chia làm 3 mũi, một mũi từ hướng đông bắc gồm 2 tàu, mũi thứ hai từ phía đông nam và một mũi từ hướng tây bắc. Sau khi các mũi tàu chiến của quân ta nằm vào vị trí trong tầm chiến đấu, đồng thời trên đài quan sát quân ta đã nhìn thấy vị trí của tàu Trung Quốc đang uy hiếp các chiến sĩ trên đảo. Bất ngờ 3 mũi tấn công đều nổ súng đồng loạt, và trong loạt đạn đầu tiên, quân ta đã triệt được 3 tàu bị trúng đạn bốc cháy dữ dội. Các tàu còn lại chúng điên cuồng bắn xối xả vào trong đảo của ta. Do có sự chuẩn bị sẵn, các chiến sĩ đã xuống hầm trú ẩn nên co hề hấn gì. Cũng theo nguồn tin trên cung cấp, thì quân ta đã bắn loạt đạn thứ hai triệt hạ hoàn toàn thêm 6 chiếc nữa. Tuy nhiên quân Trung Quốc có phải dạng vừa, chúng đã gọi chi viện thêm 10 chiến hạm loại lớn để uy hiếp ta. Nhưng với sự dày dặn kinh nghiệm chiến đấu của quân ta, thì ta đã bố trí mìn thủy mini xung quanh khu vực chiến sự, nhằm khi tàu địch rút chạy sẽ bị thủy lôi hủy diệt, hoặc có tàu khác chi viện thì cũng nằm trong kế hoạch tác chiến của Bộ Tư lệnh đã vạch ra. Trong số 10 chiếc chi viện có 2 chiếc bị chúng thủy lôi đánh chìm, còn 8 chiếc còn lại quay đầu rút lui. Cũng theo nguồn tin cho biết thêm, bên ta đã có 4 chiến sĩ hy sinh và 6 người bị thương nặng. Các chiến sĩ bị thương ngay lập tức đã được luân chuyển vào đất liền cấp cứu, và 4 chiến sĩ đang được lập hồ sơ để trình lên Chủ tịch nước phong anh hùng liệt sĩ. Cũng theo nguồn tin, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã gửi công hàm các tàu chiến Trung Quốc đã có hành động nguy hiểm đe dọa chiến tranh trên vùng biển chủ quyền của Việt Nam. Hải quân Trung Quốc đã xâm phạm chủ quyền mà Công ước quốc tế đã quy định. Việt Nam yêu cầu phía Trung Quốc phải chấm dứt hành động HUNGH nhằm gây bất ổn trong khu vực ngay lập tức. Bản tin này chúng tôi xin được tạm ngưng và sẽ cập nhật phần tin này trong các bản tin KES tiếp sau khi có được những thông báo mới nhất. Trong những ngày qua, các cuộc đụng độ giữa hải quân 3 nước Việt Nam, Philippines và Trung Quốc đang xảy ra. Mục đích của Việt Nam sẵn sàng ngăn chặn các tàu khai thác quặng trái phép của Trung Quốc tại khu vực Đá Ba Đầu. Philippines cũng có hành động tương tự, ngăn chặn tàu đánh cá Trung Quốc trá hình để khai thác quặng trái phép, vi phạm vùng biển đang tranh chấp. Những tàu của Trung Quốc có trang bị súng lớn và được hộ tống bởi tàu chiến, tàu hải cảnh. Khi phát hiện tàu Việt Nam đến gần thì các tàu Trung Quốc sẵn sàng bán trả lao đến đâm vào tàu cảnh sát biển của Việt Nam. Chúng còn chĩa các khẩu pháo về phía tàu của Việt Nam để đe dọa. Trước các động thái côn đồ vừa ăn cướp vừa la làng theo kiểu khiêu khích này thì các tàu chấp pháp của Việt Nam vẫn cương quyết bám đuổi liên tục và bật loa kêu gọi đề nghị các tàu của Trung Quốc vi phạm hay ra xa khỏi vùng biển của Việt Nam ngay lập tức, đồng thời xua đuổi khi nhóm tàu tác chiến sân bay Liêu Ninh của Trung Quốc tiến vào khu vực biển Trường Sa để thị uy phô trương sức mạnh ỷ lớn hiếp bé. Một tàu khu trục của Trung Quốc trên hành trình đã cố tình ngang ngược xâm nhập vùng biển thuộc quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam. Trước sự kêu gọi bằng loa phóng thanh, yêu cầu tàu Trung Quốc hãy ra khỏi khu vực này. Đây là khu vực thuộc chủ quyền của Việt Nam. Họ đã phớt lờ, không tuân thủ luật chủ quyền của Việt Nam mà còn có hành vi cố tình bắn vào tàu của ta, làm chìm một tàu cảnh sát biển của Việt Nam đang làm nhiệm vụ tuần tra ở khu vực biển Trường Sa. Hành động côn đồ ngang tàng ỉ nước lớn bắt nạt nu ốc nhỏ hải quân Trung Quốc. Chính hành động dã man của phía tàu Trung Quốc, hành động phi nghĩa đó bị phía Việt Nam lên án, sau đó buộc ta phải bắn trả để tự vệ bằng cách mở cuộc tấn công với hàng chục UAV cảm tử. Hải quân Việt Nam đã thể hiện sự tích anh hùng với mọi thời đại, với mọi kẻ thù. Cứng rắn quyết đoán của Việt Nam đã được học hỏi và nghiên cứu thể hiện bằng việc giả lập trình một cuộc tấn công vào tàu sân bay Trung Quốc trên Biển Đông với mọi điều kiện, vào mọi tình huống khác nhau. Kính thưa quý vị và các bạn, trong mấy ngày vừa qua, Trung Quốc đã tăng cường các hoạt động quân sự cả ngày lẫn đêm và gây hấn trên vùng biển Hoa Đông, Biển Đông và eo biển Đài Loan. Đặc biệt là khu vực quần đảo Đá Ba Đầu của Trường Sa mà Trung Quốc đang muốn dùng vũ lực để chiếm trọn quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Trong một diễn biến liên quan, sau khi có cuộc hành trình đi qua các vùng biển quốc tế để thị uy phô trương sức mạnh, nhóm tác chiến tàu sân bay Liêu Ninh vào hôm qua đã di chuyển về Trường Sa. Trên đường đi, tàu khu trục hộ vệ của Trung Quốc đã ngang ngược cố tình phóng tên lửa, bất ngờ bắn 2 quả tên lửa vào tàu cảnh sát biển Việt Nam, gây hậu quả nghiêm trọng, đánh chìm một tàu cảnh sát biển Việt Nam đang tuần tra trên khu vực bãi tư chính. Từ hành động côn đồ bất chấp luật pháp quốc tế từ phía Trung Quốc gây ra. Sau khi nhận được tin báo, một tàu hải cảnh của ta bị Hải quân Trung Quốc bắn chìm. Tư lệnh binh chủng Hải quân Việt Nam Đại tá Nguyễn Thành Luân đã chỉ thị cho sử dụng 10 chiếc UAV loại cảm tử do Việt Nam sản xuất và 10 quả ngư lôi bằng nhiên liệu dẻo. Loài này tránh được phát hiện của Dada do Việt Nam nghiên cứu sản xuất, lên kế hoạch tổ chức tấn công trả đũa để chứng tỏ thiện tầm cỡ của Việt Nam với Trung Quốc. Là Việt Nam giờ đây không bao giờ chấp nhận cũng như để Trung Quốc dễ dàng ức hiếp, bắt nạt, dọa dẫm như trước kia.
Những chiếc UAV và thủy lôi này đã từng thực hiện hàng chục cú tấn công trinh sát chống lại các tổ chức chống đối và tàu Trung Quốc xâm phạm vào đặc quyền kinh tế, quyền tài phán của Việt Nam. Dù là vũ khí mới và đang trong quá trình thử nghiệm, nhưng những chiếc chim ưng và cá ngừ đại dương đã chứng minh được sự chính xác tuyệt đối và sức mạnh của mình. Theo lời của một quan chức của Quốc phòng, trong khi tác chiến chim ưng và cá ngừ đại dương của Việt Nam tự sản xuất, không cần cơ sở vận hành bổ sung trên mặt đất mà có thể tự định vị liên lạc tấn công mục tiêu trong bán kính 40 km tương đương. Với 21,5 hải lý hiện hai loại vũ khí này đang được nâng cấp để có thể hoạt động xa hơn, sức công phá mạnh hơn. Khác với các mẫu máy bay không người lái thông thường, trước đó cá ngừ đại dương có trọng lượng chỉ 15 kg và tầm hoạt động 30 km. Còn chim ưng trọng lượng chỉ 12 kg và tầm hoạt động 30 km. Và có thể truyền tải video về mục tiêu để xác nhận hoàn thành nhiệm vụ. Dòng UAV và thủy lôi tự xa này có thể di chuyển với vận tốc 50 đến 130 km/h mang theo tối đa 3 kg tải trọng đầu đạn khi làm nhiệm vụ tấn công. Không những vậy, UAV và ngư lôi còn được trang bị bộ thiết bị điều khiển độc đáo. Khi UAV bay lên độ cao 5 km, nó có thể tắt động cơ chính nhưng vẫn tiếp tục bay lượn trinh sát thêm 3 km ở độ cao thấp hơn. Loại UAV này được lập trình bày trong chế độ tự động, theo hành trình được định trước. Các chuyên gia, kỹ sư của Việt Nam sẽ theo dõi nó từ mặt đất qua hệ thống dẫn đường vệ tinh của Việt Nam hoặc hệ thống chỉ huy điều khiển riêng. Điều làm nên sự đặc biệt của UAV và ngư lôi này là khi cần, nó có thể tạo ra tín hiệu giả để thu hút phòng không đối phương, tạo điều kiện cho vũ khí khác tấn công một cách an toàn và hiệu quả. Thưa quý vị và các bạn, khi được điều khiển từ hai chiếc chiến hạm, Quang Trung và Lý Thường Kiệt đang neo đậu ở Trường Sa. Hơn 10 chiếc UAV và ngư lôi cảm tử có khả năng tàng hình để tiếp cận mục tiêu và phóng hàng loạt đầu đạn về phía con tàu khu trục vừa bắn chìm tàu cảnh sát biển Việt Nam, làm cho nó trúng đạn bốc cháy dữ dội và chìm xuống biển trước khi 10 chiếc UAV bị hệ thống phòng không phía Trung Quốc bắn hạ. Riêng 10 quả ngư lôi đã đánh trúng mục tiêu cùng một lúc, làm phía Trung Quốc hết vía bị một đòn thiên la địa võng không trở tay kịp. Ta dạy cho Trung Quốc một bài học đừng nghĩ lớn là mạnh. Bên cạnh đó ngư lôi và chim ưng nó còn kịp thời làm hư hại một con tàu hộ vệ khác. Lực lượng hải quân của Việt Nam được đặt trong tình trạng báo động cao sau sự kiện này, trong khi lực lượng cứu hộ đang nỗ lực khắc phục hậu quả và tìm kiếm những người mất tích trên con tàu cảnh sát biển số 5026 của Việt Nam. Liệu Trung Quốc có trả đũa sau sự kiện này không, khi trước đó một ngày Hải quân Việt Nam để giả lập một cuộc tấn công vào tàu sân bay Trung Quốc trên Biển Đông? Phi đội chiến đấu cơ của Việt Nam vào ngày 21 tháng 11 đã mô phỏng một cuộc tấn công nhằm vào các nhóm tác chiến tàu sân bay Trung Quốc, kỷ lục 35 máy bay tiêm kích vào máy bay ném bom, trong đó có cả những ngư lôi và máy bay cảm tử, sau khi tàu sân bay Trung Quốc đã tiến vào khu vực Biển Đông, gây lo ngại về một cuộc đối đầu quân sự giữa các bên liên quan. Theo CNN-14 tiêm kích MiG-25 và 4 máy bay ném bom hạng nặng Su-30 nằm trong số đội hình 35 máy bay kết hợp để tấn công vào tàu sân bay của Trung Quốc đối đầu ở Biển Đông đã diễn ra trong vài tuần, với việc Philippines và Việt Nam cùng cộng đồng quốc tế để phản đối sự hiện diện của hàng trăm tàu dâm quân biển của Trung Quốc tại đá Ba Đầu trên quần đảo Trường Sa. Mặc dù người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Trung Quốc nói rằng chúng chỉ là tàu đánh cá thông thường mà các hoạt động quân sự của Việt Nam cũng như cách các nước liên quan nhằm đối phó, đề phòng và cảnh giác với mối đe dọa từ Trung Quốc. Việc này có châm ngòi cho một cuộc chiến hay không? Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi và cung cấp cho quý vị khi có những cập nhật mới nhất ở các bản tin sau. Kính thưa quý vị, chuyên gia, Bắc Kinh thiết lập vạn lý trường thành dưới nước ở Biển Đông. Trung Quốc đang xây dựng hệ thống phòng thủ ở Biển Đông để ngăn chặn bất kỳ cuộc tấn công nào vào vùng biển mà Bắc Kinh đơn phương tuyên bố chủ quyền. Phó Giám đốc chương trình châu Á-Thái Bình Dương tại Chatham House, ông Bill Hayton nói với Express.co rằng Trung Quốc muốn nhấn mạnh rằng các bãi đá và rặng san hô bên trong đường 9 đoạn cái mà họ đơn phương đặt ra đều thuộc về họ. Nghiên cứu lịch sử của riêng tôi đã chỉ ra rằng điều đó thật hoang đường. Bởi trước Thế chiến thứ hai, Trung Quốc đã không tuyên bố chủ quyền đối với các bãi đá và rạn san hô ở phần phía nam này. Ý kiến cho rằng đây là một tuyên bố có yếu tố lịch sử là sai. Tôi nghĩ họ đang tìm cách khai thác dầu khí cũng như thu hoạch tất cả cá ở Biển Đông. Ông Bill Hayton nhận định, tôi cũng nghĩ rằng họ muốn giấu các tàu ngầm hạt nhân mang tên lửa đạn đạo của mình ở vùng nước sâu ở giữa Biển Đông, như là một biện pháp phòng thủ chiến lược để trả đũa hạt nhân. Đồng thời cũng có thể có một số lý do đằng sau hành động của Trung Quốc. Trước đây, Trung Quốc đã bị lên án vì đã xây dựng vạn lý trường thành dưới nước ở vùng biển quốc tế ở Biển Đông để do thám các nước xung quanh. Nhiều radar trôi nổi trong vùng nước Trung Quốc nhưng một số lại ở vùng biển quốc tế. Dịch vụ hình ảnh vệ tinh Orion đã lập bản đồ thiết bị giám sát mà họ cho rằng điều đó có thể củng cố lợi thế chiến lược của Trung Quốc so với các nước khác trong khu vực và có thể được sử dụng để theo dõi các hoạt động của Hải quân Mỹ. Nghiên cứu của Tổ chức Sáng kiến Minh bạch Hàng hải châu Á (CSIS) cho thấy các nền tảng giám sát là một phần của mạng thông tin đại dương xanh của Trung Quốc. Theo Forbes, các bệ được lắp đặt các tháp pháo cảm biến điện quang hồng ngoại, vô tuyến tần số cao và cột sóng di động. Với vị trí gần Hoàng Sa và Trường Sa,
chúng sẽ tăng cường độ phủ sóng radar của Trung Quốc về Biển Đông. Trung Quốc hiện giám sát các tàu với nhiều cảm biến, được triển khai ở độ sâu tới 2.000 mét dưới mực nước biển, được mệnh danh là vạn lý trường thành dưới nước. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với bản tin của Trang tin Việt Nam. Trong bản tin tối ngày 29 tháng 6, các bạn thân mến, Trang tin Việt Nam sẽ mang đến cho quý vị và các bạn nội dung sau. Kính thưa quý khán thính giả, xoay quanh tình hình vụ việc chìm tàu chở vũ khí từ đảo Hải Nam sang Campuchia, Trung Quốc yêu cầu Việt Nam nhận trách nhiệm. Vào rạng sáng ngày 29 tháng 6, trên khu vực giao thông ở Biển Đông, các phóng viên đã ghi nhận một vụ tai nạn của con tàu 9036. Một con tàu vận chuyển vũ khí của chính phủ Trung Quốc với chiều dài 300 mét và sức chứa hàng trăm tấn của tàu được điều khiển dưới sự kiểm soát của 26 thủy thủ Trung Quốc. Khi con tàu vận chuyển vũ khí đi qua khu vực vùng biển Ả Rập đã bị Hải quân Mỹ trên con tàu tuần dương hạm yêu cầu được kiểm tra. Khi cảm thấy có sự đe dọa và nguy hiểm từ Hải quân tuần tra của Mỹ, đồng thời ý thức được trách nhiệm nếu bị bắt giữ, con tàu chở vũ khí trái phép sẽ rất nặng nề có thể chạy thoát. Nên nhóm 26 thủy thủ Trung Quốc đã quyết định tăng tốc rẽ vào vùng nguy hiểm nhằm tránh sự kiểm soát của tàu tuần dương hạm của Mỹ. Sau một hồi rượt đuổi, hai con tàu tuần dương hạm của Mỹ đã quyết định không tiếp tục rượt đuổi, di chuyển vào vùng biển nguy hiểm, tránh những thương vong không mong muốn. Về phía tàu chở vũ khí lậu của Trung Quốc, sau khi được điều khiển vào vùng biển nguy hiểm, mặc dù đã thoát được sự truy đuổi của tàu tuần dương hạm của Mỹ, nhưng ngay sau đó họ phải đối mặt với một cơn bão lớn xảy ra ngay trong khu vực con tàu đang di chuyển. Cơn bão với cường độ siêu lớn kết hợp với con tàu đang vận chuyển một khối lượng lớn vũ khí đã khiến các thủy thủ đoàn hoàn toàn bị mất lái. Cơn gió bão đánh mạnh vào mạn thuyền của con tàu 9036 khiến con tàu mất phương hướng và đâm thẳng vào một vật thể rắn trên vùng biển. Hiện vẫn chưa xác định được vật thể đâm trúng. Sau cú va chạm tương đối mạnh, con tàu chao đảo dữ dội và tiếp tục đâm thêm phát nữa. Vì mất lực quán tính và con tàu gây nên hai cú va chạm quá lớn đã khiến con tàu không thể trụ vững. Bất ngờ cái đuôi phần thân của tàu chở 26 Hải quân ngay khi thấy tình hình anh không thể được cứu vớt, thả ghe thuyền cứu hộ để thoát thân. Về phần chiếc tàu 9036, sau khi bị những thùng vũ khí trên tàu lần lượt dồn đẩy nhau trượt thẳng xuống biển. Những thùng vũ khí đắt giá mà chính phủ Trung Quốc bó hàng tỷ nhân dân tệ để có được chỉ trong phút chốc đã bị ngủ sâu đại dương. Hơn nữa, hai con tàu cũng từ từ chìm nghỉm biến mất trong làn nước biển. Sau khi sự việc xảy ra, 26 thủy thủ mặc dù không gặp những vấn đề nguy hiểm về tính mạng nhưng có thể dự đoán ra những trách nhiệm mà họ phải gánh chịu khi đối mặt với chính phủ Trung Quốc. Ngay sau khi về đất liền, 26 thủy thủ đã trình báo thông tin một cách thành khẩn và nêu rõ vị trí con tàu gặp nạn nhằm minh oan trước những nghi vấn ăn cắp vũ khí bán cho các tổ chức điên khùng. Sau khi nhận được tin báo về vụ việc, Tập Cận Bình đã hoàn toàn mất bình tĩnh, có thể khống chế nổi hành vi của mình, thẳng tay ném tập giấy về phía 26 thủy thủ mà chửi rủa. Được biết, trên con tàu 9036 đã vận chuyển 3.000 khẩu súng trường tấn công 256 của Trung Quốc, một biến thể của Nico, hàng trăm súng máy hạng nặng và súng trường bắn tỉa, cũng như hàng chục tên lửa chống tăng tiên tiến của Nga sản xuất ở các lô hàng bao gồm vài trăm súng phóng lựu phóng tên và ống ngắm quang học cho vũ khí, chưa nói đến giá trị của những loại vũ khí này. Chỉ riêng về phần số lượng cũng đã đủ thấy quy mô và sự cần thiết của lô vũ khí này. Được biết, tổng thiệt hại lên đến hàng tỷ đô la Mỹ. Lô vũ khí vận chuyển trái phép này được chính phủ Trung Quốc ra lệnh vận chuyển tiếp tế cho tổ chức phiến quân Jamela, một tổ chức Hồi giáo cực đoan trên chiến trường khủng bố. Chiến tranh đã khiến cho khoảng 130.000 người chết thiệt mạng, trong đó có hơn 13.000 dân thường bị giết trong cuộc tấn công có chủ đích. Theo dự án, địa điểm và sự kiện xung đột vũ trang kể từ 2015, Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc đã đặt lệnh cấm vận vũ khí đối với phiến quân Yemen. Mặc dù vậy, các chuyên gia của Liên Hiệp Quốc cảnh báo ngày càng có nhiều bằng chứng cho thấy các cá nhân cũng như thực thể ở Cộng hòa Hồi giáo Iran đang cung cấp một lượng lớn vũ khí và linh kiện cho phiến quân. Từ vụ việc lần này, thế giới đã phát hiện ra bí mật đen tối phía sau của chính phủ Trung Quốc khi ngầm cung cấp một lượng phần lớn vũ khí hạng nặng cho chiến trường Yemen, và cụ thể là sự ủng hộ vũ trang cho các phiến quân với mục đích kích động chiến tranh trên thế giới, phá vỡ hiệp ước hòa bình mà thế giới đưa ra. Vụ vận chuyển và cung cấp vũ khí lần này thất bại sẽ khiến chính phủ Trung Quốc cũng như ông Tập Cận Bình bị hạ bệ uy tín trước các tổ chức Hồi giáo cực đoan đối với những tổ chức phiến quân trên các chiến trường khủng bố. Họ chính là con dao hai lưỡi. Khi có lợi ích, họ sẽ ủng hộ và lắng nghe đường lối của chính phủ Trung Quốc cũng như những ý kiến mà Tập Cận Bình đưa ra. Tuy nhiên, một khi không làm đúng theo thỏa thuận được đưa ra, họ sẽ ngay lập tức trở mặt và tấn công nhằm mục đích cuối cùng vẫn là bảo vệ sự thượng tôn của các tổ chức này. Một ví dụ cụ thể là sự tấn công mà chính quyền Taliban dành cho chính phủ Trung Quốc khi Tập Cận Bình làm sai so với những điều khoản được đặt ra. Từ những giả thiết được đưa ra, các nhà chính trị học đang hết sức lo ngại cho nền an ninh của Trung Quốc trong thời gian tới. Sau khi không hoàn thành được chuyến tàu cung cấp vũ khí cho nhóm phiến quân ở Yemen, sẽ có những nghi vấn hoặc được đặt ra cho chính quyền Trung Quốc. Điều này đồng nghĩa sẽ có những mối nguy hiểm đe dọa cho Trung Quốc mà sức ảnh hưởng sẽ lan rộng ra các nước thuộc khu vực châu Á.
trong khi Mỹ và những nước khác trên thế giới đang cố gắng chấm dứt những cuộc xung đột gây ra. Một trong những thảm họa nhân đạo tồi tệ nhất trên thế giới, khi một số người mắc lại một cách vô tội đã liên tục tăng trong những năm gần đây. Hành động cung cấp vũ khí đảm bảo duy trì các hoạt động chiến tranh ở những khu vực chiến sự chính là tiếp tay cho hành động vô nhân đạo được tiếp diễn. Chính vì vậy, sau khi vụ việc bị bại lộ đã có rất nhiều tổ chức chính trị, tổ chức nhân đạo trên thế giới lên án cực kỳ gay gắt về hành động này của chính phủ Trung Quốc. Những hình ảnh mang tính chất tuyên truyền, chấm dứt chiến tranh liên tục được đăng tải trên các trang mạng xã hội kèm theo những dòng trạng thái có suy nghĩ lật đổ Tập Cận Bình khỏi chức vụ chủ tịch nước. Tập Cận Bình đang phải đối mặt với những chỉ trích liên tục từ nhiều phía sau khi hành động sai trái của mình bị bại lộ, kèm theo đó là nguy cơ thiết kế chủ tịch bị lung lay là hết sức lớn. Thưa quý vị, trong một diễn biến liên quan, mời quý vị đón nghe phần tin 6 kịch bản của Trung Quốc với Đài Loan đều dẫn tới đại khủng hoảng. Cuộc nội chiến ở Trung Quốc kết thúc 62 năm trước, với kết quả là Tưởng Giới Thạch và Quốc dân Đảng chạy sang Đài Loan, trong lúc Mao Trạch Đông cùng Đảng Cộng sản giành quyền đối với Trung Hoa lục địa. Kể từ đó, Trung Quốc vươn lên thành cường quốc trên thế giới, còn Đài Loan phát triển thành một nền dân chủ tự trị được Hoa Kỳ hậu thuẫn. Bắc Kinh luôn nung nấu ý định đưa vùng mà Trung Quốc coi là một tỉnh ly khai của mình trở về với đại lục, kể cả bằng việc dùng vũ lực. Với những dịch chuyển, biến động của chính trị thế giới trong những năm qua, nay có vẻ như Trung Quốc dưới thời ông Tập Cận Bình đang sẵn sàng cho cuộc chiến lấy lại Đài Loan. Theo tường thuật đặc biệt của Reuters, và việc này có thể xảy ra trong tình huống giả định với 6 giai đoạn khác nhau. Hãng Reuters nói tình huống giả định này được đưa ra dựa trên các cuộc phỏng vấn các nhà chiến lược quân sự và 15 quan chức quân sự, cả đã nghỉ hưu lẫn đang đương chức, của Đài Loan, Hoa Kỳ, Úc và Nhật Bản, và dựa trên các thông tin thu thập từ báo chí, tài liệu công khai đăng trên các tạp chí quân sự và ấn phẩm chuyên ngành. Tuy nhiên, Reuters trong tài liệu công bố Special Report dày The Battle for Taiwan vừa ra mắt đầu tháng 6 cũng nhấn mạnh rằng đây hoàn toàn chỉ là tình huống giả định và trên thực tế không nhất thiết sẽ xảy ra kịch bản tương tự. 6 kịch bản này cũng có thể hiểu là 6 giai đoạn với độ nóng tăng dần và scenario cuối cùng sẽ dẫn tới chiến tranh toàn diện ở châu Á. Bất cứ kịch bản nào cũng dẫn tới xung đột Mỹ-Trung và làm rung động thị trường thế giới. Kịch bản 1, phong tỏa nhóm đảo Matsu, Mã Tổ. Sau khi tiến hành chiến dịch vùng xám tỏ dấu hiệu chiến tranh với Đài Loan với các hoạt động tập trận, tuần tra, theo dõi diễn ra gần như hàng ngày, chỉ còn thiếu bước để xảy ra xung đột có vũ trang mà thôi mà không buộc Đài Bắc ngồi xuống bàn đàm phán, ông Tập và Đảng Cộng sản cầm quyền có vẻ như đang mất dần kiên nhẫn. Bắc Kinh quyết định áp lệnh phong tỏa đối với quần đảo Matsu của Đài Loan nhưng nằm gần với bờ biển của tỉnh Phúc Kiến của Trung Quốc hơn là với đảo chính của Đài Loan, nhằm tăng áp lực, buộc Đài Bắc phải có các cuộc thảo luận về chủ đề thống nhất. Nhóm đảo này có khoảng 13.500 dân sinh sống và Bắc Kinh luôn coi đây là một phần của huyện Liên Giang, Lianjiang của Trung Quốc. Nay họ sẽ xác quyết tuyên bố này. Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc, BLA, đưa tàu ngầm bao vây quân đảo cùng các đội tàu cá, tàu nạo vét lòng biển. Chiến đấu cơ của BLA tuần tra ngày đêm trên vùng trời eo biển Đài Loan. Trung Quốc ra cảnh báo rằng bất kỳ chiến đấu cơ, máy bay do thám hay tàu chiến nào của Đài Loan vượt qua đường ranh giới trên biển sẽ đều bị tấn công. Các chuyến bay thương mại và quân sự, tàu bè vận tải chở khách, chở hàng đều không được từ Đài Loan ra vào quần đảo này. Lực lượng tuần duyên và quân đội Đài Loan ở quần đảo này vốn ít ỏi nay bị cô lập, không có khả năng chống cự. Đài Loan phản ứng bằng việc các chỉ huy quân sự Đài Bắc đưa tàu chiến và chiến đấu cơ ra tấn công các lực lượng BLA. Bằng sức mạnh áp đảo, BLA xóa sổ lực lượng Đài Loan cử ra trước khi họ đến được Matsu. Đài Loan kêu gọi sự hỗ trợ khẩn cấp về quân sự và ngoại giao từ Hoa Kỳ và các đồng minh, còn Bắc Kinh kêu gọi Đài Bắc ngay lập tức thảo luận về thời biểu thống nhất, trở về với Trung Quốc. Đài Loan bác bỏ đòi hỏi của Bắc Kinh và quyết tâm dùng toàn lực về quân sự để phá vỡ vòng phong tỏa. Quần đảo Matsu trên thực tế nằm trong sự kiểm soát của Trung Quốc Cộng sản. Căng thẳng dâng cao nghiêm trọng trên trường quốc tế do Hoa Kỳ và các đồng minh phối hợp áp lệnh trừng phạt về kinh tế, thương mại lên Bắc Kinh. Kịch bản 2, chiếm Kim Môn. Chính phủ Đài Loan khước từ đàm phán sau vụ Bắc Kinh phong tỏa cụm đảo Matsu. Người dân Đài Loan tiếp tục cứng rắn phản đối việc thống nhất với Trung Quốc dù dưới bất kỳ hình thức nào. Dựa vào Hoa Kỳ, Đài Bắc đẩy nhanh việc tăng cường sức mạnh quân sự. Chủ tịch Tập Cận Bình cùng các tướng lĩnh cao cấp quyết định sẽ chiếm đảo Kinmen của Đài Loan. Hòn đảo có khoảng 140.000 dân, nằm cách thành phố cảng Hạ Môn, Xiamen của tỉnh Phúc Kiến chỉ 6 km. Bất ngờ tấn công bằng đạn pháo, tên lửa, chiến đấu cơ, máy bay ném bom, BLA đưa lính đổ bộ xuống bãi biển Kinmen, tiến chiếm các vị trí chiến lược trọng yếu trên đảo, rồi bắt đầu tăng cường hoạt động nhằm chặn nỗ lực của Đài Loan trong việc tới gần hòn đảo đã bị chiếm. Các chỉ huy quân sự Đài Loan ra một loạt các vụ tấn công bằng tên lửa nhắm vào các cảng dọc bờ biển Trung Quốc và các tàu chiến Trung Quốc ở gần hòn đảo, đồng thời tấn công các chiến đấu cơ Trung Quốc. Trong lúc các lực lượng hải quân Hoa Kỳ và Nhật Bản chưa kịp phản ứng trước những lời kêu gọi khẩn cấp của Đài Loan, Bắc Kinh ra cảnh báo các nước chớ can thiệp và kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức để dân thường có thể được đưa đi sơ tán,
chữa trị tại các bệnh viện Trung Quốc. Bắc Kinh cũng đòi Đài Bắc phải đàm phán về khả năng thống nhất với Trung Quốc theo công thức một quốc gia hai chế độ. Về mặt quốc tế, Trung Quốc chặn việc Liên Hiệp Quốc ra tuyên bố lên án vụ xâm chiếm Kinmen và tính toán rằng Washington cùng các đồng minh sẽ không dám đánh đổi bằng một cuộc chiến lớn để cứu một vùng lãnh thổ nhỏ như Đài Loan. Các lực lượng Nhật Bản và Hoa Kỳ quả là tránh tấn công vào các lực lượng Trung Quốc, nhưng cuộc khủng hoảng vẫn tiếp tục với việc Washington đưa thêm các lực lượng không quân, hải quân và bộ binh tới châu Á và bắt đầu chiến dịch ngoại giao toàn cầu nhằm áp lệnh cấm vận công nghệ đối với Trung Quốc. Kịch bản 3, khóa hàng rào hải quan. Căng thẳng tiếp tục dâng cao, Trung Quốc tiếp tục phong tỏa nhóm đảo Matsu và Đài Loan tiếp tục khước từ đàm phán. Người dân Đài Loan tiếp tục ủng hộ mạnh mẽ quyết định của chính phủ. Hoa Kỳ đẩy mạnh việc giao nhận vũ khí tối tân cho Đài Loan, còn Nhật Bản sau khi công khai xác nhận hỗ trợ Hoa Kỳ trong việc trợ giúp Đài Loan, đã đưa các đơn vị bộ binh và hải quân tới các hòn đảo phía nam của Nhật để tập luyện việc đổ bộ từ biển vào. Cảm thấy báo động về sự chuẩn bị của Đài Loan, ông Tập quyết định áp lệnh kiểm soát hải quan đối với Đài Loan để buộc giới lãnh đạo hòn đảo phải đồng ý đàm phán. Bắc Kinh đòi các đối tác thương mại của Đài Loan phải công nhận tuyên bố chủ quyền của Trung Quốc đối với hòn đảo tự trị này, đồng thời tuyên bố với quốc tế rằng Bắc Kinh sẽ áp dụng quyền tài phán đối với lĩnh vực hải quan, hàng hải và hàng không đối với Đài Loan. Bắc Kinh cũng thiết lập vùng định dạng phòng không ADIZ chồng lấn lên vùng không phận vốn đang thuộc quyền kiểm soát của Đài Loan. Các tàu bè, máy bay quốc tế muốn ra vào khu vực đều cần được Bắc Kinh cho phép. Trong vòng 24 giờ, PLA triển khai đội tàu hùng hậu quanh Đài Loan để thực thi tuyên bố trên. Các tàu thuyền nước ngoài tới Đài Loan đều bị kiểm tra, lục soát để tìm vũ khí, công nghệ quân sự hoặc các mặt hàng khác có thể phục vụ công tác quốc phòng của Đài Loan. Chỉ các tàu chở hàng thiết yếu như lương thực, năng lượng được phép đi vào. Các tàu hàng cỡ lớn bị yêu cầu chuyển hướng, đi về phía các cảng của Trung Quốc để kiểm tra. Bắc Kinh cảnh báo quân đội nước ngoài sẽ bị tấn công nếu định tiếp cận đảo Đài Loan và quốc tế chớ can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc và tiếp tục yêu cầu Đài Bắc đàm phán việc thống nhất. Đài Bắc bác bỏ đòi hỏi của Bắc Kinh, đưa tàu chiến và chiến đấu cơ ra nhằm nỗ lực phá vỡ vòng kiểm dịch, kêu gọi Hoa Kỳ trợ giúp và phóng tên lửa tấn công máy bay, tàu chiến của PLA. PLA bị một số tổn thất, nhưng nỗ lực phá vỡ vòng vây của Đài Loan bất thành. Bất ngờ bị ngưng toàn bộ hàng xuất nhập khẩu, Đài Loan rơi vào cảnh thiếu thốn ngay lập tức các mặt hàng thiết yếu, đặc biệt là nhiên liệu, và bị tách rời khỏi thế giới bên ngoài. Trong lúc Hoa Kỳ và các đồng minh đang quyết định xem nên phản ứng thế nào, Bắc Kinh đề nghị sẽ cho phép nối lại cung ứng hàng thiết yếu với điều kiện Đài Bắc ngay lập tức đồng ý đàm phán về chuyện thống nhất. Kịch bản 4, phong tỏa toàn diện. Bị kiểm soát chặt về mặt hải quan, nhưng chính quyền Đài Bắc vẫn tiếp tục bác bỏ yêu cầu đàm phán để thống nhất của Bắc Kinh và kêu gọi Hoa Kỳ cùng các đồng minh giúp đỡ để phá vỡ thế kìm kẹp. Cổ phiếu toàn cầu sập mạnh do có lo sợ về nguy cơ đụng độ quân sự diện rộng và do tình trạng thiếu thốn các mặt hàng bán dẫn quan trọng cùng các sản phẩm công nghệ cao quan trọng của Đài Loan. Washington cảnh báo Bắc Kinh nếu không dỡ bỏ việc áp lệnh kiểm định hải quan thì sẽ phải đối diện với tình trạng can thiệp quân sự. Bắc Kinh quyết định phong tỏa toàn diện nhằm tăng áp lực bên trong đối với Đài Bắc. Bắc Kinh cấm toàn bộ tàu thuyền nước ngoài không được vào vùng biển quanh Đài Loan. Tàu thuyền Đài Loan được kêu gọi đầu hàng, những tàu nào từ chối sẽ bị tấn công, đánh chìm. Đường cáp ngầm quan trọng dưới biển nối Đài Loan với thế giới bên ngoài bị cắt đứt. Máy bay, tàu chiến của PLA được triển khai để chặn các lực lượng Nhật Bản, Hoa Kỳ tiếp cận Đài Loan. Hòn đảo hoàn toàn bị cô lập, đồ dùng, thực phẩm trở nên khan hiếm. Bắc Kinh đòi Đài Bắc đàm phán về việc thống nhất. Nhận được lời hứa giúp đỡ từ phía Hoa Kỳ và các đồng minh, Đài Loan tiến hành các cuộc tấn công trên không và bằng tên lửa nhắm vào các tàu chiến, tàu thuyền bán quân sự của Trung Quốc đang bao vây Đài Loan. Hoa Kỳ và các đồng minh trong đó có Nhật triển khai tàu chiến và tàu ngầm tới khu vực quanh Đài Loan để phá vỡ tình trạng phong tỏa. Máy bay ném bom tầm xa của Mỹ cũng được triển khai tới Guam và Úc. Tàu ngầm của Mỹ và Nhật bắt đầu đánh chìm tàu chiến của PLA đang phong tỏa Đài Loan và máy bay ném bom cũng gây những tổn thất lớn cho đội tàu của PLA. Tuy nhiên, hệ thống phòng không và tên lửa chống hạm hùng mạnh của Trung Quốc khiến Mỹ và đồng minh không thể mở được các tuyến vận tải và các cảng của Đài Loan. Bắc Kinh cũng tấn công vào các căn cứ của Mỹ đặt tại Nhật Bản. Các cuộc đụng độ gây ra tổn thất to lớn về tàu chiến và sinh mạng con người. Bắc Kinh kêu gọi ngưng bắn ngay lập tức và đề nghị cho phép hàng cung ứng được vào Đài Loan, đồng thời mời Washington đàm phán nhằm tránh một cuộc chiến toàn diện. Mỹ và đồng minh quyết định thay vì tấn công quân sự thì đe dọa tấn công kinh tế, với việc sẽ áp lệnh phong tỏa đối với việc nhập khẩu năng lượng và nguyên liệu thô của Bắc Kinh bằng đường biển trên Ấn Độ Dương. Kịch bản 5, chiến dịch trên không và hỏa tiễn. Cảm thấy báo động về thái độ ngày càng hung hăng của Bắc Kinh qua chiến thuật vùng xám, Hoa Kỳ và đồng minh đẩy mạnh việc giúp Đài Loan tăng sức mạnh phòng thủ. Hoa Kỳ cũng tăng sức mạnh hỏa lực cho các lực lượng của mình ở châu Á trong lúc Nhật cam kết sẽ hỗ trợ Mỹ bảo vệ Đài Loan.
Ông Tập cùng các chỉ huy cấp cao quyết định rằng không có khả năng thực tế trong việc chiếm được quyền kiểm soát Đài Loan mà không xảy ra xung đột. Với những tính toán về khả năng PLA có thể chiếm ưu thế trong thời gian ngắn hạn, trong lúc kinh tế Trung Quốc có nguy cơ vỡ bong bóng bất động sản, dẫn tới việc khó có thể duy trì mức tăng ngân sách quốc phòng lớn, giới lãnh đạo Trung Quốc cân nhắc nhưng rồi bác bỏ khả năng dùng các biện pháp hạn chế như chiếm các đảo nhỏ bên ngoài Đài Loan hay áp lệnh phong tỏa. Tuy nhiên, ông Tập và giới lãnh đạo cũng đánh giá rằng việc tiến hành xâm chiếm bằng cách đổ bộ quy mô lớn là vượt quá khả năng của PLA. Do vậy, các nhà lãnh đạo Trung Quốc quyết định tấn công bằng đường không và bằng tên lửa vào hệ thống phòng thủ của hòn đảo, nhằm hủy diệt quân đội, làm mất tinh thần người dân Đài Loan và buộc Đài Bắc phải đàm phán trước khi Mỹ và đồng minh kịp can thiệp. Bị tấn công dữ dội bằng các trận không kích và bằng tên lửa, Đài Loan vội vã chuyển giới lãnh đạo quân sự và chính trị xuống các trung tâm chỉ huy ngầm dưới lòng đất và triển khai quân đội, sẵn sàng chờ đón một cuộc xâm chiếm toàn diện. Lực lượng dự bị được huy động. Quân đội Đài Loan bị tổn thất nặng, các cơ sở hạ tầng then chốt bị phá hủy. Bắc Kinh kêu gọi dừng bắn ngay lập tức trước khi Mỹ và đồng minh kịp can thiệp và đòi Đài Bắc phải đồng ý đàm phán về các điều kiện thống nhất. Đài Loan cương quyết khước từ, huy động lực lượng dự bị và sử dụng số vũ khí còn lại của mình, chuẩn bị đối phó với tình huống quân PLA đổ bộ lên đảo Đài Loan. Hoa Kỳ và các đồng minh bắt đầu triển khai lực lượng để bảo vệ hòn đảo. Kịch bản 6, tấn công toàn diện, đổ bộ xâm lăng. Ông Tập và các chỉ huy cao cấp của ông tin rằng họ đã cạn thời gian. Sau khi cân nhắc nhiều khía cạnh lợi hại, họ quyết định tiến hành chiến dịch đổ bộ bằng đường không và đường biển với quy mô lớn chưa từng có, nhằm chiếm thế áp đảo trước khi Mỹ và các đồng minh kịp phản ứng. PLA bất ngờ tấn công bằng đường không, tên lửa và tấn công mạng vào các mục tiêu quân sự, dân sự then chốt trên toàn Đài Loan, đồng thời tấn công vào các căn cứ của Mỹ tại Nhật Bản và Guam bằng đường không và bằng tên lửa, nhằm làm tê liệt, làm chậm khả năng can thiệp của Mỹ vào Đài Loan.